Before we finish the last 15 minutes, I'll talk a little bit about the crystal approach. Trước khi mình kết thúc cái buổi sáng ngày hôm nay thì tôi sẽ nói thêm một chút xíu về cái nâng phép kín. The crystal approach, the idea is to drill until we reach the cortical floor of the sinus. Then with an osteotome, we break it and we insert the bone inside. Thì cái kỹ thuật này là chúng ta sẽ khoay cái đường vào tới với cái đáy của xoay, và sau đó thì chúng ta sẽ đẩy cái màng xoay từ bên dưới lên, ghép xương và để tăng thêm cái chiều cao của xương các bên trên. Also, this is less invasive than the external sinus lift. The problem is it's a blind technique. You cannot see. Thì đối với cái kỹ thuật này nó sẽ ít xâm lấn hơn cái kỹ thuật nâng xoay mở hồi nãy. Tuy nhiên là nó là một cái kỹ thuật mù mà mình không có thấy được cái chỗ mình làm. And the main problem with this technique is that when you tap to break the bone, it's very annoying for the patient. Và một cái vấn đề nữa là khi mà mình gõ để mà mình nâng cái xương lên á, thì nó sẽ làm cho bệnh nhân rất là sợ. This step here is very annoying. Cái bước đó là cái bước rất là phiền và đáng sợ đối với bệnh nhân. From the cortical to the sinus mucosa. Và đây là cái hình ảnh mà mình nhìn thấy từ bên dưới của cái xoay, của cái lỗ mà mình khoay là còn cái xương vỏ, và sau khi mà mình đã, và cái đó là cái màng xoay. This is why what we do now is that we use piezo surgery to remove the cortical and then have a more easy access to the sinus. Và với cái kỹ thuật piezo surgery thì mình có thể loại bỏ cái xương vỏ ở dưới cái đáy của xoay, và có thể vào cái niêm màng xoay một cách dễ dàng. So you see in this case I had 5 mm of bone. I start preparing with piezo surgery. Trong cái trường hợp này thì tôi có chiều cao xương là chỉ có 5 mm thôi, và tôi bắt đầu sửa soạn cái vị trí các implant. Here I have 5 mm of bone. I want to place a 10 mm implant. Tại vì tôi có 5 mm chiều cao xương, nhưng mà tôi muốn đặt cái implant 10 mm. So I drill until I reach the cortical part of the sinus. Cho nên đầu tiên là tôi chỉ khoay cho tới khi mà tôi chạm tới cái đáy của màng xoay, cái đáy của thành xoay. And now with this diamond insert, I reduce or I remove the cortical part. Và với cái insert mà có cái phủ kim cương ở trên bề mặt đó, thì tôi có thể loại bỏ được cái phần xương vỏ ở dưới cái đáy xoay. Then I put the bone and I start tapping with my osteotome. Và sau đó thì tôi thêm xương vào trong cái vị trí mà tôi đã khoay, và tôi dùng cái osteotome để mà gõ và đẩy cái thành xoay lên trên. The more we reduce the cortical bone with our piezo insert, the easier it will be for us and the patient to introduce the bone inside the sinus. Thì khi mà mình dùng cái dụng cụ siêu âm để mà mình loại được càng nhiều cái xương vỏ ở cái đáy xoay á, thì cái việc mà mình gõ cũng nó sẽ càng trở nên dễ dàng và dễ chịu đối với mình cũng như là đối với bệnh nhân. So now we broke the cortical, we push inside the bone. Và bây giờ mình đã phá vỡ được cái phần xương vỏ, và mình đang đẩy xương vào bên trong bên dưới của cái xoay. We take radiograph always to make sure that the bone is still contained. You see, it is here under the membrane, which means there is no perforation. Và mình chụp phim để kiểm tra để đảm bảo là cái xương của mình nó đã đi qua được cái thành xoay và đang đi vào bên dưới đáy xoay. Also, we keep adding bone. Và tiếp theo thì mình lại tiếp tục thêm xương và nén vào. Now it's easy because we opened the access. Bởi vì mình đã mở cái đường vào, cho nên là bây giờ mình đưa vào nó dễ dàng hơn. And you see how the bone is very well contained under the membrane, which means it's not perforated.
và các anh chị có thể thấy là cái phần xương nó đã được đưa vào đúng vị trí, có nghĩa là mình không có làm tổn cái màng xoay. So now we elevated enough, we will place our implant. Và khi mình đã nâng xoang lên để đủ chiều cao thì mình có thể đặt implant. And you see how we went, the sinus was here and we fit all this with bone graft. Và các anh chị có thể thấy trên phim đó là cái vị trí của cái xoang ban đầu là nó nằm ở cách cái sóng hàm 5 mm, còn toàn bộ phía trên là do mình đã nâng lên được. So in this technique, the most important part is this. You see, this is the cortical part of the sinus. Thì trong cái kỹ thuật này, cái phần mà quan trọng nhất, cái bước quan trọng nhất đó chính là cái bước mà mình sử dụng cái insert. And this is why we should, with this instrument that you can see here, remove. You see how I remove the cortical part? Now I open it with this. Thì cái bước mà mình có thể loại bỏ cái phần xương vỏ của cái đáy xoang đó là rất là quan trọng, cho nên là nếu mà mình dùng cái cây insert nó phù hợp á, thì mình có thể thấy được giống như trên hình thầy chỉ á, là mình có thể loại bỏ được cái xương vỏ mà không làm ảnh hưởng tới cái màng xoang. You see, this is the sinus mucosa. I remove the cortical part, and now I can push the bone inside easily. Và như các anh chị thấy là mình đã có thể loại bỏ được toàn bộ cái phần xương vỏ đó, và mình chỉ có mình nâng cái màng xoang lên rất là dễ dàng. See the bone push, and you see how it is well contained under the mucosa, means there is no perforation. Thì khi mà mình làm đúng thì mình sẽ thấy là cái xương nó sẽ nằm ở xung quanh của cái vị trí mà mình nén xương vào, cho thấy là mình không có bị thủng cái màng xoang. So with this technique, now we can always use, don't have enough time to show everything, but take anything. You see how I push the bone inside, I push the bone inside, you see? Always I remove the cortical with the piezo and I push the bone inside. Và với cái cách này thì tôi đạt được cái tỷ lệ thành công rất là cao cho những cái ca mà nâng xoang kín của tôi. Thì cái giống như tôi đã nói, cái điều quan trọng là mình sẽ loại bỏ cái phần xương vỏ ở ngay bên dưới của cái màng xoang. You get here, you remove this bone, this cortical bone with the piezo, then you push the bone, you place the implant. Thì khi mà mình loại bỏ được cái phần xương vỏ ở bên dưới cái màng xoang mà cái piezo surgery á, thì mình dễ dàng để mà thêm xương và đẩy cái màng xoang lên trên. Even with 2 mm of bone, you can go all the way. Or with 1 mm of bone, you can do the same and go from here to here. Và thậm chí là với những cái trường hợp mà mình có cái độ chiều cao xương chỉ khoảng 1 đến 2 mm, mình vẫn có thể sử dụng cái kỹ thuật này để mà nâng xoang và tạo đủ xương để cái implant. In all of these techniques, you see we use the proper instruments, the proper technique and the proper technology that was piezo surgery. Thì như những gì tôi trình bày từ sáng đến giờ thì các anh chị thấy là mình sẽ đạt được một cái tỷ lệ thành công cao nếu mà mình sử dụng cái công nghệ phù hợp, cái thiết bị phù hợp và cái dụng cụ phù hợp. So now if before lunch break, if someone has any questions, we can take a few minutes Q&As, and then I will see you in the afternoon for the hands-on. Và phần trình bày buổi sáng của thầy đến đây là hết. Không biết các anh chị có những cái câu hỏi, những cái thắc mắc nào mà muốn trao đổi với thầy không thì mình có thể trao đổi trong vài phút trước khi mà đến trưa. Dạ, các anh chị nào có câu hỏi thì mình cứ giơ tay. Dạ cho em hỏi là khi mà nghĩ đến cái động mạch ở thành son, động não là điều hòa. The question is, when we do the sinus lifting, if we damage the artery during the procedure, what can we do? Usually, Stop the bleeding. Ideally, you should be preventive, which means you should use the proper instruments not to damage it. This is why we use piezo surgery.
you can localize it on the radiography, so if it is, and by scraping with piezo, you shouldn't damage it. But in cases where it is damaged, you can either do suturing technique or cauterization with, in order to stop it, or pressure and stop it. Dạ thì thầy nói là cái cách tốt nhất để mà xử lý đầu tiên là cái cách tốt nhất là mình phải phòng ngừa, là mình đừng có để cho nó đứt, thì đó là cái cách mà tốt và an toàn nhất, bằng cách là mình sẽ sử dụng cái công nghệ phù hợp như là laser surgery ha. Và nếu như trong trường hợp mình lỡ làm đứt nó rồi thì mình cũng sử dụng những cái phương pháp cầm máu, ví dụ như là khâu lại, để mình thấy nó mình khâu lại, hoặc là mình dùng áp lực, hoặc là có thể dùng những cái biện pháp cầm máu cho cái chỗ đó thôi. Mà tốt nhất là mình nên phòng ngừa, tại vì thật sự là mình có thể thấy được, mình có thể khảo sát được ở trên phim CT, và khi mà mình đã thấy nó có cái nguy cơ đó thì mình nên cẩn thận hơn. Dạ, cảm ơn câu hỏi của bác sĩ. Mình có bác sĩ nào có câu hỏi nữa không ạ? Tôi có một câu hỏi là nhổ răng không sang chấn dùng với là cái bằng phương pháp sửa ăn rất là tiện ích. Nhưng mà đối với những cái chân răng mà bị cứng khớp thì có dùng để siêu âm này để mà nhổ có được không, hay là và cái cách như thế nào để cho giải quyết hạn chế những cái tổn thương xung quanh? Xin cảm ơn. Cảm ơn câu hỏi của bác. Either technique that we need to extract the teeth, automatic extraction, if the teeth are ankylosis. So can we use this technique to remove the teeth with ankylosis, or we have any other techniques to deal with the situation? I think that the most efficient technique to remove ankylosis is piezo surgery. I don't see any other technique, because you can go and remove all the bone around the teeth and remove it. They have a kit specific for also pediatric baby tooth, because they are always often ankylotic, where you can use it to remove. Yes, it is. Dạ, câu trả lời của thầy là cái kỹ thuật mà tốt nhất để mà mình nhổ răng không tan chấn cho những cái ca mà bị cứng khớp đó là sử dụng cái công nghệ siêu âm. Và tại vì khi mà mình sử dụng cái mũi insert á, thì mình có thể là loại bỏ một ít xương ở xung quanh cái vùng chân răng bị cứng khớp đó. Và thầy nói là thật ra là có một cái bộ kit chuyên dùng để nhổ răng cứng khớp ở con nít, thì mình có thể dùng cái bộ kit đó để nhổ cái răng cứng khớp trong những cái trường hợp thông thường, thì nó sẽ ít gây sang chấn nhất. Dạ, cảm ơn câu hỏi của anh, rất là hay ạ. Dạ, không biết có bác sĩ nào mình có thêm câu hỏi không ạ? Dạ, xin mời anh. Alo. Xin hỏi về cái trường hợp mà nâng so kín của thầy vừa nói thì trong trường hợp của khi mà kinh điển thì người ta qua quá trình cắt mạng so của một ly, rồi sau người ta nâng rộng ra, rồi người ta lõi cho nên vỡ cái khối xương ở đây, thì cái đó là cái nâng được nhiều hơn, hay là trường hợp của thầy mà thầy dùng siêu âm thì bỏ luôn cái xương mà sát mạng so rồi thầy đầu xương lên, thì cách nào mà an toàn hơn và nâng được nhiều xương hơn? Dạ, nâng được cái chiều cao nhiều. Chiều cao ấy, đúng rồi. Dạ, dạ, cảm ơn. In the latest technique that you present, compare with the traditional technique that we need to use the traditional method to lift the membrane. The silent lift with the ridge approach. Yes. Yes. How many maximum height of bone that you can get using the piezo surgery? Look at this image. I went from 1 millimeter to 10 millimeter. Once you open the access properly and you start pushing slowly, you can put as much bone as you want. Usually 10 to 10 millimeter is enough to place one implant. You don't need to put more. And in comparison with the traditional technique, like
which technique will gain the higher height of the bone that we need. What do you mean by traditional technique? The lateral, you mean? No, not the lateral. The osteotome? Not using the piezo. I mean, compare piezo. Compare between the piezo surgery with the true one. Those techniques will give you access to the sinus, and those techniques will let you feel the difference is that one technique is more aggressive, piezosurgery is less aggressive. One technique is more risky, piezosurgery is more safe and more predictable. One technique is very annoying for the patient, and one technique is much more accepted by the patient. But at the end, you will feel the sinus the same way, but in different ways, and with less complications. This is the one. Dạ, thầy nói là một khi á, nói chung là kỹ thuật nào thì một khi mà mình đã mở được cái xương vỏ của cái xoang mà không có làm thủng màng xoang á, thì mình đều có thể thêm xương đến khi nào mà mình đủ để mình có thể cái implant của mình có nghĩa là đến cái chiều cao mình cần. Tuy nhiên cái sự khác biệt giữa cái việc mình sử dụng piezo surgery á, là nó sẽ an toàn hơn, là mình cái tỷ lệ mà mình làm thủng màng xoang nó ít hơn, hoặc là với lại là nó sẽ dự đoán được, có nghĩa là mình kiểm soát được cái ca đó nó tốt hơn, rồi nó sẽ giảm đi cái sự khó chịu của bệnh nhân khi mà mình không có phải gõ mạnh, hoặc là để mà có thể bỏ được làm thủng được cái xương vỏ ở cái vùng đó. Và nó sẽ giảm đi những cái biến chứng, tại vì giống như là hồi đầu thầy có trình bày á, là cái việc mà mình sử dụng cái công nghệ siêu âm đó, nó sẽ làm sạch cái vùng xương và nó sẽ giúp cho cái phần mà làm hư xương tốt hơn. Cho nên nó là về cái kết quả đạt được đó, thì có thể là không có khác nhau, nghĩa là cái chiều cao xương á, thì cái đó tùy theo cái mình cần, nhưng mà về dự đoán về cái tính an toàn và cái giảm biến chứng, giảm nguy cơ thì mình sử dụng cái công nghệ siêu âm thì nó sẽ tốt hơn ạ. Dạ. Xin cho tôi hỏi cái trong cái nâng xoang kín và nâng xoang mở, cái ca vừa rồi á, thầy vừa nâng là chỉ còn là hơn 1 ly và nâng lên đến 7 ly. Dạ. Với trường hợp đấy mà nó rất măng xoang trong nâng xoang kín, thầy xử lý như thế nào? Dạ. Và cái thứ hai, tại sao là không nâng xoang hở trong trường hợp mà coi lên đến từ 7 ly trở lên? Dạ, cảm ơn câu hỏi của anh. The question is, when the last case you present with only 1 millimeter, 1 to 2 millimeter of bone height, why don't you use the lateral approach to do that case? And Yeah, it's nãy anh hỏi là tại sao không sử dụng nâng xoang thở cho Từ cái ca đó? những cái ca mà từ Dạ. 7 in ly this case. Yes. You can, of course, you can use the lateral approach. It's a choice of technique. Usually, I prefer when I have cases like these to do lateral approach, because for me now it's a very predictable and easy technique and safe also. But sometimes we can do both, and the idea is to show that with also the crescent approach you can do it even if you have 1 millimeter of bone. It's a personal approach that you decide. But myself, when I have minimal bone and I want to elevate a lot, I prefer the lateral approach because I can see what I can do, and because it is now safe and predictable. And one more question is, if we use the ridge approach and we got the perforation, what should we do? You have to open lateral, then remove the bone, correct the membrane, and put the bone. This is the problem. Okay. You have to make sure that you don't have, because otherwise if the biomaterial will go inside the sinus, you will end up having a sinusitis. This is the advantage of the lateral, because you can see if there is a perforation and you can close it. Thank you. Dạ, cái câu hỏi đầu tiên á, là thầy nói là với những cái trường hợp á, mà phải nâng lên nhiều quá thì thật ra thì thầy cũng prefer, thầy cũng sẽ chọn cái
cách làm nâng xoang hở. Dạ, nhưng mà tại vì đối với cái khi mà thầy sử dụng cái kỹ thuật siêu âm này á, thì cái nào cũng được, tại vì cái này cũng được luôn. Cái thầy show cái ca này là cho mọi người thấy là với cái độ cao còn lại như vậy thầy vẫn có thể dùng nâng xoang kín được. Nhưng mà ví dụ như là để lựa chọn á, thì thầy sẽ thích sử dụng nâng xoang hở, tại vì mình dễ thấy hơn, mình dễ kiểm soát hơn. Còn cái câu hỏi thứ hai, cái ý thứ hai của anh đó là nếu như mà mình bị thủng xoang trong lúc mà thủng màng xoang trong lúc mà mình nâng xoang kín á, thì mình làm sao? Thì mình sẽ nâng xoang hở, mình sẽ mở ra từ phía bên ngoài, xong rồi mình sẽ khâu lại cái màng xoang, xong rồi mình phải remove, mình phải lấy hết mấy cái xương mà mình ghép ra, mình khâu lại cái màng xoang rồi mình ghép xương lại. Nói chung là mình phải thấy được và mình phải xử lý được hết cái phần mà vật liệu, không có để nó còn lại trong xoang, nếu không là bệnh nhân sẽ bị viêm xoang. Dạ, đó là câu trả lời của thầy. Cuối cùng là coi như vậy nâng hở thôi đúng không? Dạ, Cuối cùng có nghĩa là phải nếu nên như nâng mà xoang mình, hở thôi. có nghĩa là mình có thể làm cả hai. Nếu mình tự tin với cái nâng xoang kín của mình thì mình có thể làm luôn, tại vì đó là với cái công nghệ mới thì nó an toàn hơn. Nhưng mà là nếu mà mình muốn thấy nó rõ hơn thì mình nâng xoang hở đó, chứ không phải là bắt buộc phải là làm cái này hoặc làm cái kia. Dùng cái này để biểu diễn, để bán máy. Dạ, cái này là do kỹ thuật của thầy chứ em nghĩ là cũng không phải là biểu diễn. Nhưng mà ý là thầy làm được, là thầy có thể làm được ở cái ca này. Nhưng mà nếu mà mình muốn an toàn, muốn thấy được rõ cái phần đó hơn thì mình nâng xoang hở vậy thôi. Thì tại vì đối với thầy bây giờ là cái việc mà nâng xoang hở, nâng xoang kín đó là với cái dụng cụ này nó đã rất là an toàn rồi, cho nên là mình không có còn sợ nâng xoang hở giống như là mình phải sử dụng những cái dụng cụ mà nó xâm lấn hơn. Dạ, mời chị. I would like to ask you more about the technique that we use to extract the teeth. I have read in some document that when we use the piezo insert, we have to not only move horizontally, but also we have to move vertically to release to reduce the thermal damage to the insert, so we can preserve it more. And maybe could you give some give your experience about this? Yes, as I said, the extraction technique when you go inside to cut the periodontal ligament, it is very efficient and it is very easy to do. But as I said, the problem is that you can induce a lot of thermal damage. This is why you have to have very good irrigation, go inside and out, side and out. It's very important. You're right. I said when I said that always over irrigate in order to avoid having some thermal damage to the socket. Sometimes it happens, you have a delayed healing. It's not very dangerous, but it can. The patient come back with a very white socket that you debride a little and it will be better. But since I started irrigating a lot and going in and out and in and out, I didn't have this complication anymore. So don't go and stick the piezo insert inside. You go and you come out. You go and you come out. You go and you come out. This is the like very good question. Thank you. Dạ, cái câu hỏi của chị là khi mà mình mổ răng không sang chấn á, thì cái cách mà mình đưa cái insert như thế nào để cho nó hiệu quả và nó giảm biến chứng. Thì thầy nói là khi mà mình đưa cái insert vào trong cái vùng dây chằng da chuông ở xung quanh của cái chân răng á, thì mình nên đưa theo cái thao tác là đưa lên xuống, và mình phải đảm bảo cái tưới nước ở trong cái lúc mà mình làm, chứ mình đừng có để nó khô quá. Tại vì nếu như mà mình không có, với lại mình đừng có dí sát cái insert vào trong cái ổ răng, mà mình phải đưa lên xuống, tại vì cái chuyển động của nó là chuyển động rung. Khi mà mình dùng cái lực mà mình nén nó xuống thì nó không rung được, mà nó sẽ tạo ra nhiều. Còn nếu mà mình đưa theo đúng cái thao tác và mình có nước đầy đủ thì nó sẽ giảm được cái nguy cơ là làm tổn hại xương, cũng như là làm hư cái insert và tránh cái hoại tử hay là làm cho viêm ổ răng khô v.v. Thì mình sẽ tránh được những cái biến chứng bằng cái việc là mình chỉ đưa lên xuống và mình có nước đầy đủ. Và cái phần mà tưới nước nó cũng rất là quan trọng. Dạ, xin cảm ơn câu hỏi của chị. Dạ, không biết mình có bác sĩ nào có thêm ý kiến muốn thảo luận không ạ?
hỏi là trong cái kỹ thuật mà nhổ răng không sang chấn thì mình dùng một cái insert nhỏ để mình len vào cái mô nha chu giữa răng và xương. Thì em muốn hỏi là cái thứ nhất là cái insert đó nó có tác dụng cắt hay không, hay là chỉ cái tác dụng rung của nó làm đứt những cái phần dây chằng nha chu quanh răng. Cái thứ hai nữa là như mình biết thì cái kỹ thuật này nó không làm tổn thương đến mô nướu, nó chỉ tác động chọn lọc trên mô xương, thì liệu nó có làm ảnh hưởng gì đến cái phần xương xung quanh cái răng đó hay không, ví dụ như là cái màu xương ổ chẳng hạn. Và nếu có thì có cái cách nào làm hạn chế cái sự tổn thương đến cái mô xương đó hay không? Dạ, em không biết. Her question is, when we do the traumatic extraction, you use a very small insert to periodically around the root, and she wondered if that insert have the cutting effect or just vibration and break all the periodontal ligament. And another question is that insert and the effect of piezoelectric can damage the bone around the teeth or not? The insert is very thin. This means that it will cut better. The effect is to release the tooth from the periodontal ligament by cutting the fibers and enlarging a little bit the ligament without destroying the bone. So this is how it helps the extraction. It does not, the vibration does not luxate the tooth, not with this insert. There is a new kit where you can rely on the vibration to extract the tooth. It's, I don't know, maybe the dealer has it outside. And regarding the damage on the bone around the tooth, there's no damage as long as we respect what we said, which is irrigation, and avoiding having certain damage on the inside the ligament. So going in and out, and it will be. It's a very efficient technique for extraction, and I really recommend it a lot because it will change dramatically the way that people can extract these. But you mean that insert is just cutting on the periodontal ligament, but as we see on the video, that is not have the gingival tissue. No, So no. zero effect on the gingiva. This is because piezosurgery is effective on hard tissue and not on soft tissue. This is what we call selective action. But how about the cutting the? So that's why she The asked. periodontal ligament. There is the mechanical action also because periodontal ligament it's not like gingiva. You just remove it and you enlarge a little bit the bone around it. Okay. So yes, it has an effect on it in a way that it will enlarge it. Thank you. Dạ, câu trả lời của thầy đó là tại vì cái insert đó nó rất là mỏng, và khi mà cái tác động của nó đi vào trong cái khoảng dây chằng nha chu, tại vì cái dây chằng nha chu nó không có cái độ đàn hồi hay là cái độ đề kháng giống như là môn nướu, cho nên khi mình đưa cái insert đó vào và với cái tác động rung là nó đã có thể làm đứt những cái dây chằng nha chu ở xung quanh của cái chân răng rồi, và thật sự là nó cũng có tác động làm rộng cái khoảng dây chằng nha chu hơn, nhưng mà nó cũng không có làm phá hủy xương ở cái vùng đó nhiều, là bởi vì cái đó nó rất là mỏng, cho nên là nó chỉ làm rộng ra một chút xíu đủ để mình có thể lấy cái chân răng ra thôi. Cho nên là thật sự là với cái kỹ thuật này thì nó thật sự là giảm sang chấn đến mức tối thiểu để mình có thể chọn răng ra. Cảm ơn câu hỏi của bạn. Dạ, xin mời câu hỏi tiếp theo ạ. Tại vì em chưa dùng máy nên em muốn hỏi một câu là khi cái insert nó đụng thần kinh mạch máu thì nó có cơ chế báo hiệu để mình tránh, hay là mình phải điều khiển như nào để nó khỏi đứt thần kinh mạch máu? Dạ, có nghĩa là excuse me. The question is he hasn't have experience that using the machine, so he wants to ask that if we have any sign or any alert from the machine when we touch the soft tissue such as artery or
nerve. If we have what? Any other or notification from the No. video? No. But it will not cut it anyways. It is secure. It is very secure. So the longest time that we went the insert in touch with the nerve, how long it can preserve? The studies that I showed in the morning showed that even with 10 seconds of staying on the nerve, it is huge, did not damage the nerve. It did some temporary damage, but not permanent, and everything was reversible. But with a drill, 1 second will cut it totally. But you will not stay on the nerve 1, 2, 3, nobody will do it anyways. Okay. Dạ, cái câu trả lời của thầy là máy này thì không có cái chức năng là báo động đó, nhưng mà tại vì thầy nói là nó cũng không có cắt được, là tại vì trong cái nghiên cứu là mình để cho cái mũi insert đó nó tiếp xúc với cái thần kinh cỡ 10 giây luôn, thì nó vẫn không có tác động đứt vĩnh viễn lên, không có làm tổn thương lên cái thần kinh, chỉ là không tổn thương chứ không phải là cắt đứt, mà nó chỉ có một cái tác động tạm thời một chút xíu thôi, nhưng mà sau đó nó sẽ hồi phục. Chứ còn mà mình với lại là mình cũng không có bao giờ có cái thao tác là mình sẽ dí cái cây đó vô trong cái dây thần kinh để mình cắt hết, cho nên là thường là mình chỉ lướt qua lướt lại thì với cái thời gian tiếp xúc như vậy thì nó sẽ không có cắt lên trên thần kinh hoặc là mạch máu, giống như những cái video này so, cho nên thật ra là chắc là hãng cũng không có cần phải làm cái hiệu ứng đó. Cảm ơn câu hỏi của anh.